em. Zippo nào để Mỹ chào các anh em nha. Nay tiếp tục lên clip anh em ơi. Ngày nay bạn quá cũng làm clip. Zippo cho anh em chơi tự động, út chơi vậy ha. Này em lên cái lô này, lô đồng hồng này em chơi được chơi nha. Mấy cây đã là mấy cây. Hôm nay anh em cũng ủng hộ em cũng khá nhiều ha. Cảm ơn anh em rất nhiều đã ủng hộ em nha. Nay em lên hàng còn mấy kiện mà đợi cây này luôn đi. Chị của đây anh em chúc anh em một buổi tối vui vẻ và hạnh phúc nha. Vô chủ đề quay lại anh em ơi. Chu Niên này nè, chu Niên này cũng có mấy anh hỏi trả giá hoài em không bán à, bị su cà na anh em. Nay em bán 1 triệu luôn anh em ơi. Chu Niên 392 này, cây này là chu Niên 91 nha anh em, bài áp zin nha, chứ không phải hàng xả gì đâu nha anh em. Cây nó thật anh em, bài áp zin nha. Đó, bài áp zin xả sơn nha anh em. Một đáy 3291 nè, đồng nguyên khối nha anh em, lề là bao đẹp luôn. Âm là tê tái luôn. Cái này em cũng đang mồi thuốc nha anh em. Hết xăng rồi, mồi thuốc. Em mồi thuốc từng mấy giờ anh em ơi. Hết xăng à. Ruột anh em. 91 vỏ Henry 7 La Mã. Đó. Bánh là bao bán nha. Hết xăng. Bao bánh bán cho anh em nha. Rồi cây này em bán nha anh em 1 triệu luôn đi. Giảm luôn. Âm là tê tái ha, anh em tự cảm nhận. Em là không có bao âm. Rồi anh em chu Niên 91 và áp zin nha anh em. 1 triệu anh em ơi. Giá này quá thơm luôn, anh em chơi trả giá hoài. Rồi tiếp theo anh em là cho anh em một cây cây này 900 nha anh em, 88. Cây này xả sơn nha anh em, xả sơn tĩnh điện nha, bà ráp zin nha anh em. 4 là IV, 4 là mã 88 nè. Đẹp, hàng đẹp nha anh em. Lề lối nguyên zin ha, không té ngã cấn móp nha anh em. Đồng nguyên khối nha, chứ không phải hàng xả chrome nha anh em. Bao anh em cái nào em nói xả sơn thì xả sơn, nó sơn còn đen nè,
này đồng viên đó, bao đồng viên nha, xã Sơn nha. Âm là khỏi chê luôn. Vuột 88 88 nè, 83 mọi giai đoạn anh em ơi. Lưỡi gài vuông chưa quát góc nha anh em, chuẩn 88 89. Lưỡi gài vuông chưa quát góc, mọi giai đoạn theo hãng nha anh em. Mọi giai đoạn 8893 mọi giai đoạn này, M5. Rồi, hàng đẹp sạch sẽ, vuột mờ giai đoạn nha em. 88 900 đồng nguyên khối, xã Sơn, đồng viên nha anh em, chính xị, bao ship luôn. Rồi tiếp theo lên cho anh em một cây 95 bà ráp zin ha, chủ đề tàu chiến hai mặt anh em. Đó, cây này khá đẹp luôn, tàu chiến hai mặt nha, đồng nguyên khối, vuột vàng luôn anh em. Cây này nói anh em giá này em bán ngày cây này cây này rất là đẹp luôn anh em. Có cái lỗi cây này thu của khách, vuột bao đẹp luôn, chủ đề zin nha. Anh em tra lên tìm hiểu chủ đề tàu chiến quân sự USS anh em, chủ đề hai mặt luôn, zin luôn anh em. Vuột còn khá là đẹp luôn anh em. Vuột anh em nhìn 11 La Mã 95 vuột khá đẹp, vuột vàng nha anh em. Bánh là siêu quán luôn, vuột vàng, búa tán bánh xe là zin nguyên bản nha anh em. Đó, xài vuột vàng, lề lối nè anh em. Cái lề dưới bị vớt hàng lại nha anh em. Cái lề dưới lỗi cái lề dưới bị vớt hàng lại nha. Đó. Này thu của khách lại anh em ơi. Lề này không phải vớt anh em, hàng bị gãy cái lề dưới chứ, lộn, gãy lề dưới, thay cái lề dưới nha anh em, chứ không phải vớt, quên. Em bán giá này luôn. Lề trên còn zin nha, lề trên là bao zin, lề dưới bị thay cái lề dưới này. Rồi dấu đầu kim đầu tâm ngay nóc nha anh em. Chủ đề hai mặt có logo luôn nha, mặt sau nha, 95 11 La Mã nha anh em, đồng nguyên khối, té nhẹ dưới gốc ngay đây nha anh em. Chứ cây này nếu hoàn hảo không có giá này nha anh em. Lề thẳng băng đẹp ha, bị thay cái lề dưới nha anh em, lề trên còn zin nha, đồng nguyên khối, chủ đề tàu chiến hai mặt. Đó, vuột vàng còn đẹp, khá đẹp luôn. Cái này em bán 1.280.000 nha. Báo anh em là thay cái lề dưới nha anh em, bị gãy cái lề dưới, thay lề dưới này, còn lề trên này zin, tàu chiến hai mặt 95 đồng nguyên khối bà ráp.
1.280.000 anh em, bao ship luôn. Anh em nào chơi về sưu tầm mồi thuốc, anh em chơi chụp màn hình kết bạn Zalo em. Rồi tiếp theo anh em lên cho anh em một cây 89 nè, đít lòi chữ xéo mà quê 5 La Mã ha, 950 thôi. Cây này em đang mồi thuốc chơi anh em, âm là bao phê luôn anh em. Cây này đẹp tuyệt vời luôn, lên nước lên cái màu khá đẹp anh em, lồi xéo, chủ đề Vinh Hãn, lên màu chiếu bảy sắc cầu rồng luôn, lề lối nguyên viên nha, âm là phen luôn. Cái này quê 5 La Mã nè, năm trước tháng sau nè anh em, quê nè, tháng A nè, đó, búa nè, Vinh nè, bánh xe nè, đó, lưỡi gà nè, lưỡi gà này hơi yếu, có thai lưỡi gà nha anh em, lưỡi gà yếu có thai lưỡi gà nha, cây này à. Đó, lưỡi gà có thai lưỡi gà hơi yếu, thai lưỡi gà mới cho nó bún ngon lành anh em. Ruột khá đẹp. Cây mồi thuốc là bao ngon luôn, em đang mồi thuốc 950, em bán 900 luôn đi anh em, bao ship luôn. Chính xị luôn anh em, bao ship luôn, lồi xéo, quê 5 La Mã, hàng đẹp, không cấn mớp, chỉ có thay cái lưỡi gà hay yếu, thay lưỡi gà mới thôi, lề lối quân viên. Rồi tiếp theo anh em lên cho anh em cây 81 nè, chủ đề Vinh Hãn nha, thắt mòn Vinh Hãn 1.1. Cái cây này xưa, giá quá êm anh em chơi ủng hộ em ha. Cây này cũng còn khá đẹp anh em, không té ngã cấn mớp gì nha. Này đồng xã Mạ Crom nha anh em, lề lối nguyên viên thẳng băng 81, một bạch sắt ha, năm cuối cùng bạch sắt là năm 81, 82 bạch quyền nha anh em, chủ đề thắt mòn Vinh Hãn nha, không té ngã cấn mớp, hàng đẹp sạch sẽ. 1.1 anh em, năm âm là cũng bon được tạm ha, ruột hai mặt chữ nha anh em, 81 76 đến 82 xài hai mặt chữ. Đó, búa tán bánh xe lưỡi gà là zin nguyên bản nha anh em, lưỡi gà vuông nè, bánh là siêu bào luôn, bánh xe bén, ruột cũng còn khá đẹp ha, lề lối nguyên zin nha anh em, nó sạch sẽ, bao lề zin nha. Zippo em quan trọng cái lề lắm, lề mà xấu nát em không có chơi, lề phải đẹp. Âm viên nguyên bản nha anh em không có độ chế âm đâu, em không có bao âm nha, anh em tự cảm nhận. Không
có bao âm ý gì hết á. Cái nào em báo có thay thế phụ kiện thì có sửa chữa là báo, còn không có em không có báo ha. Như cây nãy có thay lưỡi gà yếu, hơi yếu, thay lưỡi gà thôi đó. 1.1 81 triệu mốt luôn, bao ship. Anh em nào chơi năm xin lấy cái này cho mùi thuốc rất ok. Tiếp theo lên cho anh em một cây 81 nữa nè. Tám mươi mốt nha anh em. Tám mươi mốt ven nè, ven ý anh em. 81 nè, một bạch sắt nè, 1.250 nè. Bán anh em cái này 1.2 thôi, giảm cho anh em chơi ha. Đó, cho anh em dễ chơi. Mà anh em cà phê 50 chơi. Đó, em bán 1.2 luôn. Ven 81, ven đời xưa, đời 8X nè, rất là đẹp luôn. Bánh là siêu bán luôn. Cây này đẹp, lề ló nguyên zin nè. Rồi tiếp tục anh em ơi, lên cho anh em một cây 81 nha. Quen ý nãy bị gián đoạn anh em, có người gọi. 1.250 nha. Quen ý 81, hàng còn đẹp nha anh em, sạch sẽ nè. Đó, lề lối nguyên zin nè, rất là đẹp luôn, không cấn mớp té ngã anh em. Bao anh em là không có tì hết. Âm zin ra nguyên bản anh em ơi. Quen 81 anh em, hàng chơi sưu tầm mà. Anh em, lề lối nguyên zin nha, đẹp sạch sẽ, sử dụng hàng mặt chữ nha, vô còn khá đẹp luôn anh em. Búa tán bánh xe lưỡi gà là zin nguyên bản nha. Bánh là bao bán cho anh em, bao zin, chưa sửa chữa là thế vô kẹt anh em. Cái nào có em báo. Triệu 250 anh em, giảm cho anh em 1.2 nha. Đó, mời cà phê anh em 50k chơi. Hôm nay bận không có rảnh quay clip nha anh em, mai rảnh quay cho anh em chơi sưu tầm hàng mùi thuốc giá rẻ em hay. Zin nguyên bản 81 ở 1.2, rất là đẹp luôn. Rồi tiếp theo anh em ơi, lên cho anh em một cây 78 nha. 78 anh em, đồng luôn, 1.1 anh em, giảm giá luôn anh em ơi. Kèo này quá thơm anh em. Âm zin nguyên bản anh em ơi.
Hàng đẹp nha anh em, bao anh em đẹp sạch sẽ, lối nguyên zin nha. 78 sử dụng là 4 quạch sắt nha anh em, trước 2 sắt sau 2 sắt nha. Đẹp, không tì vết, không lỗi lầm, không cấn móp té ngã anh em. Hàng đẹp sạch sẽ, lỗi nguyên zin, chưa sửa chữa lấy phụ kiện anh em. Bao hàng đẹp cho anh em nha, lỗi nguyên zin luôn, bao zin. Vuột sử dụng là 2 mặt chữ luôn nha anh em. Đó, mà được cái vuột này là về theo may zip, về theo máy là có 1 mặt chữ nha anh em lời nha. Bao ngon luôn, bao thơm luôn, zin nguyên bản chưa sửa chữa thấy phụ kiện nha anh em. Vuột 1 mặt chữ giá trị hơn 2 mặt chữ nha, tim bọt. Anh em nào muốn đổi vuột 2 mặt chữ theo máy thì đổi, còn mấy lấy cái vuột 1 mặt chữ này. Vuột 1 mặt chữ là từ 75 đổi xuống nha, 75 74 1 mặt chữ nha anh em. 75 74 71 72 73 1 mặt chữ. Từ 76 ăn lên 76 tới 82 2 mặt chữ. 1 mặt chữ thì giá trị hơn. Âm là nguyên bản 78. Anh em là chơi năm sinh lấy cái này chơi khá đẹp anh em. Anh em đổi bịch mới luôn nha, cái này bán 1.1 nha anh em. Bịch này cũ quá, đổi bịch mới phong thủy cho bán lẻ. 78 đời xưa mà có 1.1 anh em. Về mùa thuốc, bao thơm. Mùa thuốc và bao thơm luôn anh em. Giá sale và giá giảm luôn. 78 ha. Xấu quá. 1.1. Giá bao im luôn. 78 đó. 1.1 luôn, bao ship luôn. Tiếp theo lên cho em cây 74 nè. 74 anh em. Anh em nào chơi 74 lấy cái này chơi. Cây này em bán giá mồi thuốc thôi. Có cấn, có cấn nè, có cấn vài điểm dưới đít. Mồi thuốc là bao thơm luôn, lề nè, lối nguyên zin nè, thẳng băng luôn, có cấn nè đó. 74 8 bột sắt. Năm đầu tiên bột sắt, có cấn dưới đít. Bán anh em cây này rẻ thôi. Về mua thuốc trải nghiệm chơi thôi. Bảy mươi tư. Chia lửa cho anh em cây này mua thuốc trải nghiệm 950 thôi. Cho anh em trải nghiệm chơi ha. Bao ngon luôn, mùi thuốc bao ngon luôn. 950 74. Có cấn và điểm dưới đít, còn nhiều nguyên bản hết. Rồi anh em nào chơi alo.
Tiếp theo anh em ơi, lên cho anh em cây 67 nè, chiều 250. Hàng đẹp sạch sẽ, là lỗ nguyên zin nha, không té ngã cấn mớp gì hết đó. Đẹp đó. 67 sử dụng 7 hoạch đứng nha anh em, 4 đứng trước, 3 đứng sau, bát 251 với 191 nha. Lưỡi gà lá lúa đó, tim bọt, bát 251 với 191 nè. Giỏ à, một mặt chữ, lưỡi gà lá lúa, tim bắt bọt, zin nguyên bản, bánh xe siêu bén. Âm là zin theo máy. Không cấn mớp té ngã, chưa sửa chữa thay thế phụ kiện anh em. Cây 67 này zin theo âm, zin theo máy nha. Lưỡi gà lá lúa, tim bọt cho anh em, bát 251 với 191. Cây này để cho anh em triệu 250 nha. Lưỡi gà lá lúa nha anh em. Âm zin nguyên bản nha, chưa sửa chữa thay thế phụ kiện gì hết nha anh em. Bao anh em zin hết. 67 đó, anh em nào chơi hú em. Rồi tiếp theo anh em, tiếp theo lên cho anh em một cây 71 nè. Này 74, anh em nào chơi 74 còn 2 cây 3 cây. 74 sọc dưa nè, 74 chủ đề. Lên cho anh em cây 71 nha, xả cây 71 luôn đó. 71 nè, 71 cây này bán cho anh em 1050 nè. Em giảm giá mấy lần đó, bán triệu mốt, giá cuối cùng là đổi bịch mới luôn nha. Bán anh em 1050 đi, nay giảm cà phê 50 nữa thôi, bao thơm luôn. Một không 50 71 đó. Âm cũng ok nha anh em thấy cây 71 âm cũng chất lượng ấy. Ruột sử dụng một mặt chữ nha anh em, ruột cũng còn khá đẹp ha. Bố tán bánh xe rồi, bao nguyên bản hết, bao quán luôn. Lưỡi gà vuông chưa có gốc, zin hết nha, chưa sửa chữa thấy phụ kiện gì hết đó. Một mặt chữ, sử dụng ruột một mặt chữ. 71.
cây 71 kia em bán rồi, còn cây 71 này, cây 71 kia triệu hai mấy gì. Cây này cây kia âm hay hơn cây này, mà cây này cũng âm cũng được, thôi bán bỏ luôn, bán xả luôn, 1050 bao ship luôn, cho anh em chơi trải nghiệm hàng xưa về mua thuốc anh em. Giá này em ra là bao ship không, hết lời lớn luôn, xả luôn anh em ơi. Rồi video cũng dài rồi, em kết thúc video ở đây, chúc anh em xem clip vui vẻ, anh em chơi được cái nào ủng hộ em nha. Rồi em cũng cảm ơn anh em, cho anh em xem clip nhớ cho em xin một lượt đăng ký kênh ủng hộ và cho lượt like anh em có clip tiếp theo. Rồi bye bye anh em, chào anh em nha.